Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh của mình là Thái Art. Và hôm nay mình sẽ chỉ mọi người cách mà vẽ tóc của Trunks Super Saiyan, nhưng mà gọi là Ray 3 cấp độ 3, Super Saiyan cấp độ 3. Mọi người, mình sẽ tiết lộ cho mọi người là mình là fan của Super Saiyan và Trunks. Điều hiển nhiên mình rất thích Trunks và Super Saiyan mình cũng thế, mình không thích Mui Master Ultra Instinct á, hoặc là Ultra Instinct vì nó khó vẽ. Vẽ lại mình cũng không thích cho lắm, thì cứ nói là không thích là được. Đầu tiên mọi người nó cái gì nè, nè nó cũng giống như Vegeta mọi người. Đây như ảnh nè, sau đó mình sẽ vẽ một đường thẳng này. Đây. Trước tiên là vẽ vậy. Tiếp tục nha, thì mình sẽ có thể thấy là tóc, cả hai nhóm tóc này nè đều được chia thành hai nhánh. Đây, hai nhánh, 1, 2, hai nhánh giống nhau nha mọi người. Hai nhánh có khoảng cách rất là giống. Mình lấy giấy lót tay nghe nó hơi trơn ra khúc này tóc nó được tác giả tạo dựng nhân vật này tóc có chia thành hai nhánh giống nhau. Đây, theo Hero Art thì Trunks là nhân vật đẹp trai nhất của truyện Dragon Ball, mà mọi người có thể thừa nhận Trunks rất nhiều fan nữ. Đây, còn đây tác giả rất có tâm khi tạo hình Trunks. Hả? Đây. Và mình sẽ vẽ nhanh. Every night is like a daze, but oh, I feel embraced as I know I'm running late. Let's wait just one more day. Sau đó chúng ta sẽ viền. Sau đó chúng ta sẽ viền. I guess something's broken.
mọi người, cuối cùng thì mình cũng đã xong phần vẽ rồi. Và nhưng video này chủ yếu trọng tâm vào tô. Video này sẽ chủ yếu trọng tâm vào tô, nên mình sẽ hướng dẫn mọi người cách tô bức này. Còn vẽ thì mọi người là cách tô tóc của Tròn chứ. Còn vẽ thì mọi người á nhận xét luôn nha. Đầu tiên cái này nó không quan trọng nên mình sẽ tô thẳng cái này, và sau đó thì mình sẽ dùng mắt phép. Ok, bữa nay mình không dùng washable, tại vì washable mình cảm thấy hơi fail khi dùng washable. Chắc là tại mình không biết cách sử dụng. Ủa, tới 2 màu giao quang hả? Blue và yellow. Được rồi, lemon yellow. Thôi không cần để ý. Và mình sẽ lấy hai màu lợt, nha mọi người. Đây nè, trong cái movie cũ này nè thì mọi người sẽ thấy là nó không giống như cái trong cái movie phiên bản Z này nè, movie Z thì mọi người sẽ thấy là nó không có mấy khoảng keto, nó không có mấy khoảng trắng đó, nó giống như là chất lượng nó cũ hơn á. Đây, và mình sẽ hướng dẫn. Đầu tiên chúng ta sẽ tô nốt phần nhạt, tô hết phần nhạt của tóc đâu nha. Mình sẽ tô hết tất cả các phần nhạt của tóc. Và mình đã tô xong cái khúc này. Vì dung lượng của điện thoại có hạn nên mình không show cho mọi người tô cái bức này. Và mình sẽ chỉ trước cho mọi người luôn là khi mọi người tô đậm á thì mọi người phải phát này chứ, kiểu như vậy. Xong rồi mọi người tô đậm, mà nhớ là tô cái màu nhạt này đừng có đậm quá, đừng có tô ấn mạnh quá. Hồi nãy mình ấn mạnh và mình cảm thấy hơi fail khi tô màu đậm này nha. Và tạm biệt nha. Khoan, và mình sẵn tiện mình cũng giới thiệu với mọi người luôn cái bức này. Bức này mình luôn cảm thấy fail, mà không biết ý kiến của mọi người ra sao. Mọi người đóng góp ý kiến cho mình nha, và đóng góp ý kiến cho tóc này luôn nha. Bye bye.